Liên Phương, đất mẹ anh hùng qua phần biểu diễn của ca sĩ Hoàng Hải, một người con của quê hương. Xin một tràng pháo tay để chào đón tiếng hát của ca sĩ Hoàng Hải. Xin mời chú ạ. Về ngã ba sông giạt rào lăng hồng, sông sâu hiền hòa sông về yêu thương về Điện Phương, có nghĩa có tình về Điện Phương. Anh đưa em về quê mẹ yêu thương, ngã ba sông này chờ cầu xưa còn đó. Sông chảy ân tình như mái tóc em bay về Điện Phương, ai đó chờ ai bên kia hồng phố, chưa ngày đầu xuống đồ bao đò cờ bay, mẹ Điện xa đi vui mừng ngày trở lại Điện Phương ơi, đất mẹ ai về ngã ba sông giạt rào lăng hồng, sông sâu hiền hòa sông lệ yêu thương về Điện Phương, có nghĩa có tình về Điện Phương. Anh đưa em về quê mẹ yêu thương, ngã ba sông này chờ cầu xưa còn đó, đưa lối nhớ không nguôi, sông chảy ân tình như mái tóc em bay về Điện Phương, ai đó chờ ai bên kia hồng phố, như ngày đầu xuống đồ bao đò cờ bay, mẹ Điện xa đi vui mừng ngày trở lại Điện Phương ơi, đất mẹ ai người ơi, Điện Phương quê tôi vẫn đợi chờ người ơi. Xin cảm ơn chú Hoàng Hải với một cái phần chế nhạc với bài hát Hà Nam đất mẹ anh hùng. Quý vị nghe bài hát này rất quen đúng không ạ? Hôm nay chú đã gửi tới chúng ta bài hát Liên Phương đất mẹ anh hùng rất là tuyệt vời và ý nghĩa. Xin cảm ơn chú rất nhiều. Kính thưa quý vị thân mến, và Hưng Yên của chúng ta nổi tiếng là mảnh đất địa linh nhân kiệt, và với một nét đẹp trong cái gìn giữ văn hóa đó chính là những làn điệu hát chèo, thì những người con quê hương Liên Phương cũng luôn luôn bảo tồn và phát huy những làn điệu hát chèo đó. Và ngày hôm nay thì thưa quý vị thân mến, đến với quê hương Liên Phương của chúng ta một giọng ca rất là ngọt ngào sâu lắng và rất nổi tiếng với những bài hát chèo hay, đó chính là tiếng hát của ca sĩ Hồng Hạnh. Và bây giờ thì ca sĩ Hồng Hạnh sẽ trở lại sân khấu đến với chúng ta qua bài hát chèo Lời Chúc Của Mùa Xuân. Vâng ạ, một giọng ca đến từ An Triều 2. Xin một tràng pháo tay thật lớn để chào đón tiếng hát của Hồng Hạnh. Xin mời.